này mẹ bán lúa đi dằm rồi cả nhà. Đấy là ruộng của anh em mình thừa cả nhà này. Thừa tạc nên mẹ phải dằm lúa đi theo nên hôm nay ruộng rất là nhớ dơ nên mẹ bỏ lúa lại như thế này cả nhà. Chuông hả? Chuông con trai mẹ hả? Đông lú thích đi theo mẹ đặng cả nhà. Nếu mẹ đi đâu thì mẹ cũng đưa lú đi theo cùng cả nhà.
Mẹ trẻ luôn.
cho lụt cả nhà. Tôi đang mưa. Ôm mày lại. Con ôm mày lại. Mẹ che, trời đang mưa này mẹ che luôn luôn cả nhà. Tôi ôm mày lại. Mẹ che tóc lại luôn nè. Mẹ che cái chân lông tay này lại luôn nè. Tôi về nè. Giờ mẹ còn sờ mưa tới đang, mưa tới đang cả nhà. Mẹ vẫn đi về luôn. Con tay mẹ về luôn nè.